bận cúp đèn vuông Vin mới sử dụng được cho tất cả các dòng xe cúp đèn vuông có đời nha anh em. Vin mới luôn, có luôn hai cục cao su chỗ bẩn này luôn nha anh em. Đó. Hàng Vin chính hãng của Honda nha. Có gá lên xe thôi chứ ngoài ra là này là mình gọi là bẩn Vin mới nha. Hai cục cao su này là anh em khi tìm kiếm mua cũng không có nha anh em. Rồi cái bẩn này mình bán giá 101 nha. Anh em nào chốt thì alo mình nha. Bẩn Vin mới luôn của cúp đèn vuông 101. Anh em cần alo mình. Bẩn Vin mới, chủ yếu là chỉ gá lên cái xe này thôi. Rồi ok anh em nha. Anh em nào cần thì alo mình, bẩn Vin mới. 1 triệu nốt nha, có luôn hai cục cao su này nha.